Đây là bản thiết kế của căn hầm bí mật này. Mình sẽ thiết kế làm sao cho nó tiện nghi và hợp lý nhất. Này là phải được rộng thêm, và vuông vắn thêm một chút nữa thì mới được. Đó.
Mình sẽ giấu kín chiếc hộp này để giữ bí mật cho cô ta.
Con thế nào con? Đây nào. Ui giời. Ăn bột chưa bà? Nghe nhỉ. À, à. Ừ, đấy. Đấy không nhiều nhỉ. Nhiều quá. Đó là nó sắp xong chưa? Ờ, đào xong hết rồi bà. Ừ. Bây giờ là tớ đang làm cái giường này. Ừ. Mà làm cái giường thì chỗ nghỉ ngơi. Ừ. Trong nhà cũng khá chật đấy. Ừ. Ừ. Và trang trí một chút này. Ồ, em bán bột ngoan nhỉ? Ăn được hết không bà? Ừ. Vâng. Ừ. Ừ. Nhiều nhỉ? Em chào bếp tí hả bà? Ê, Bữa nay muộn quá. ừ. Ôi, yêu thế nhỉ? Bữa nay làm việc đấy nhỉ? Đấy. Nghe cả nhỉ? Rồi. Đấy. Ghê thế nhỉ? Ừ. Ừ. Mình còn làm cái giường nữa bạn, đang đang làm nốt cái giường. Ừ. Vâng. Tức là một hai hôm nữa mới xong được. Ừ. Vâng, vâng, vâng. Ừ. Ừ. Vâng. Ừ. Em ấy ở bà ngoan nhá, thấy chưa? Ở bà cụ ngoan nhá, bà cụ chăm sóc nhé. Ừ. Ừ. Cố gắng con nhá, mệt rồi nhỉ. Vâng. Ừ. Cháu cũng nghỉ ngơi bạn. Ừ. Cháu nào vừa làm bằng cháu tính làm cái giường đấy xong thì thêm bộ bàn ghế ở đây để cả trang trí thêm nữa. Ừ. Chủ yếu là còn làm cái cửa ấy nữa, cái cửa đá đây này. Ừ. Lúc nào mình thu ở nhà mình đóng vào. Ừ. Ừ. Vườn rau thấy dạo này tốt đấy bà nhỉ? Ừ, tốt rồi. Vâng, cái đất đấy có phải là đang là hợp với trồng rau hơn. Ừ. Ừ. Thế do là nó ướt nhỉ, mưa gió. Vâng, Ừ. đấy thì cần nước để ra tưới nó dễ hơn. Ừ. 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 Rồi. Ừ, chưa? Ừ, nhiều quá. Bà cho chú Lam ngủ đi, tôi thấy Ừ. nhiều buồn ngủ đấy. Ừ. Vâng. Ừ. Làm cụ nhau, cụ bé nó tập. Ui. Con ngủ. Bye bye nhá. Ừ. Bye đi ngủ nhá. Ừ. Ờ, yêu quá nhỉ. Lại đi ngủ nhá. Ừ. Buồn ngủ với bà nhỉ. Ừ.
nhiều trời thế nhỉ, nó dậy lòng chật à. Ơi nhiều nhiều trời quá nhỉ. Yes. Để xem bà ngoại nấu cơm nhá, nấu cơm phụ ra một cái này. Lớn tương rồi. Mà chắc là lần tướng này là mẹ gọi nha. Chào bà ngoại đi. Bà cũng nấu cơm mà. Bà cũng nấu cơm xong chưa? Ôi, bà cũng nấu cơm xong chưa? Hiểu con con ngủ. Hai trẻ vừa có bà nhỉ? Mua trắng. Ủa dậy em khóc một bà nhỉ? Hoa lắm. Thằng giống thằng ngoan. Thằng ngoan. Bố có đi làm cái đấy. Cũng làm gần xong hầm rồi. Nghỉ lên lúc để xong mình đều đã lên trên làm. Ngon ngon ngon. Mà các bạn có thích lên. Còn thế nên bà phụ cho ăn sữa nhé, bà phụ cho ăn sữa ăn no nhé. Để cháu nấu nốt cho bạn, bà lên nhà chơi với chú Lan. Số con đỡ mệt chưa? Cháu nghỉ lúc cho đỡ mệt rồi bà. Em bé nhá. Đến nhà nghỉ ngơi với bà nhá. Tầm cái này. Bye bye nhá.
เ
Ăn cơm thôi bà ơi. Còn chú Lam em măm thôi kìa. Ồ. À, măm nhỉ, bữa lấy đồ ăn nhá. Ăn cơm thôi nhỉ. Muộn rồi. Đấy, ra của bảo nhá. Ngoan nhỉ. Cho lại bố một tí nhá, một cái cơm nhá. Ăn cơm đi bà. Con luôn. Thế luôn cơm luôn. Đấy. Rồi. Anh chuẩn bị cho con một bàn cơm. Ôi, hôm nay dậy ăn ngủ được không? Ồ, nhiều nhỉ. Đấy, ăn luôn cơm. Ăn cơm đi. Bàn cơm đi bà. Cơm. Để bố bé này. Măm nhá. Măm cái gì này? Cái này nha. Là đấy. Ôi, đẹp quá. Ồ. Cơm đi bà. Bao nhiêu hả bạn? Chúng ta măm đi. Đó, nè. Hôm nay xem luôn luôn chúng ta. Thế nấu ban có được không bà? ngon mà. Thế ban nhiều anh. Đây rau mình trồng với hả bà? Ừ. Lớn ra nhiều bánh nhỉ? Mùa Mùa mưa. Ăn nhiều ấy hả bà? Ừ. Qua thử đâu hả bà? Cái đó ăn gì có? Ăn rau không? Dạ. Dạ. Lấy rau nhá. Lấy rau rồi. Đó. Vẫn cần rồi thấy không? Cái này có cái gì mà? Ăn rồi. Con ăn luôn nhá. Con đậu không? Ăn đi con. Gọi quậy này. Đó, cho ăn. Con tâm luôn.